Xin chào toàn thể anh em trong ngành nhôm kính. Tôi là Trường, kỹ thuật viên của công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kingmark ạ. Như anh em được biết thì đến hiện tại bây giờ trên thị trường thì ra rất nhiều những cái loại nhôm, mẫu mã và độ dày mỏng khác nhau. Nên là những cái dòng máy cắt nhôm hai đầu ví dụ như là 05, 08 và 09 thì nó hay gặp những cái tình trạng đó là cắt bị móp nhôm, hỏng nhôm. Ngoài ra thì nó bị bắn DC, ảnh hưởng trực tiếp đến người sử dụng ạ. Để nói về một dàn máy để sản xuất cửa nhôm hiệu quả nhất thì con máy cắt là chúng ta phải ưu tiên để lựa chọn đầu tiên. Về dòng máy cắt thì như anh em được biết thì cao cấp nhất đó là dòng máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 500 đẩy nền. Nó hạn chế được cho anh em những cái vấn đề ví dụ móp nhôm, hỏng nhôm, ngoài ra là bị bắn DC. Một cái ưu điểm nữa đó là máy khá là đầm và chắc chắn, và lưỡi sẽ đẩy từ dưới lên. Cắt sẽ rất là ngọt và cắt cho anh em những cái bản mà to nhất. Thì ngay sau tôi đây là dòng máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 450, cũng được thiết kế tương tự như dòng máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 500 đẩy nền. Bởi vì là dòng máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 500 đẩy nền thì như anh em thợ thuyền thì kinh phí hạn hẹp, thì chúng ta chưa đủ tài chính để có thể là sắm những cái dòng máy nó cao cấp và đắt tiền như thế. Nhưng mà khi mà chúng tôi ra những cái con máy như thế này thì là anh em có thể là sắm được và làm được khá là ổn định và bền bỉ ạ. Ngoài ra thì nó sẽ khá là an toàn cho người sử dụng ạ. Vâng ạ, và ngay sau tôi đây là dòng máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 450 đẩy từ dưới lên, được thiết kế tương tự như dòng máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 500 đẩy từ dưới lên. Với thiết kế là đầu máy sẽ làm nguyên khối, nặng và đầm khi mà anh em khởi động máy. Ngoài ra thì máy sẽ được thiết kế là bo gọn để tránh cái bo gọn để tiết kiệm diện tích nhà xưởng cho anh em ạ. Như anh em được nhìn thấy, đây là tổng quan về máy ạ. Máy sẽ có chiều dài là 5m2, cắt tối đa sẽ là được 3m7 và cắt ngắn nhất sẽ là được từ 40 đến 50 cm ạ. Bề ngoài và phía trong gầm máy thì sẽ được sơn bằng sơn tĩnh điện chống han rỉ. Ngoài ra thì mỗi đầu máy thì sẽ được sử dụng từng tấm thép rất là to, được tôi luyện sáng bóng để làm thành đầu máy. Thì mặt đằng trước, mặt đằng sau cũng được làm bằng thép, nên là những cái đầu máy của chúng tôi thì khá là đầm khi mà anh em khởi động máy. Mỗi đầu máy thì sẽ sử dụng hai piston kẹp, thì kẹp nhôm rất là chắc chắn, khi mà anh em cắt thì là khá là an toàn ạ. Piston ở trên kẹp xuống thì sẽ được sử dụng là nhựa, thì khi mà anh em kẹp xuống thì nhựa nó bám vào đây thì nó sẽ không bị xê dịch cái cây nhôm khi mà lưỡi đẩy lên cắt, bởi vì là tốc độ của lưỡi đẩy lên thì khá là mạnh. Về những cái đầu máy như thế này thì chúng tôi sẽ sử dụng với lại motor là motor vuông với công suất là 2,2 kW. Và hướng dẫn lưỡi lên là sẽ là ray mang cá, chúng tôi hay gọi là ray vuông. Bởi vì về cái dòng ray mang cá này thì chúng tôi hay sử dụng cho những cái dòng máy CNC để độ ổn định của nó khi mà lưỡi đẩy ra là nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Tất cả những hệ thống chuyển góc hoặc là hệ thống đưa lưỡi lên thì sẽ sử dụng là piston dầu để chuyển góc và đưa lưỡi lên cắt, là nó sẽ êm ái hơn, tránh tình trạng bị giật dẫn đến là nhôm bị ba via hoặc là gợn sóng ạ. Khi mà anh em ghép vào khung thì nó sẽ hở. Ở đầu máy số 2 thì sẽ được tích hợp thêm chốt hãm hơi. Khi mà anh em kéo đến vị trí cần chọn thì chúng ta chỉ cần chốt đầu máy lại thì là rất là chắc chắn mà rất là thuận tiện. Như những dòng máy đời cũ thì chúng ta phải sử dụng tay vặn thì sẽ mất thời gian rất là nhiều. Ở phía dưới này thì đầu máy số 2 thì sẽ nằm trên ray phi 40, nằm liền với lại thân máy, tránh cái tình trạng là cong vênh khi mà anh em sử dụng lâu dài thì nó sẽ bị ảnh hưởng đến kích thước và góc cắt của anh em. Thước là sẽ được bọc nhôm để tránh xơ sát những cái vạch chỉ thước. Ngoài ra thì kim chỉ thước của chúng tôi thì sẽ có kính lúp để anh em dễ dàng nhìn thấy là vạch chỉ thước hơn. Ngoài ra thì sẽ sử dụng đèn chiếu sáng để khi mà anh em làm tăng ca về đêm thì chúng ta sẽ dễ dàng nhìn hơn. Ngoài ra thì về dòng máy cao cấp này
kể cả là những chi tiết nhỏ, ví dụ như là vòng bạc để trượt trên ray thì chúng tôi cũng làm bọc cao su để nó khi mà anh em kéo đầu máy đi thì nó sẽ quét được tất cả những cái mạt nhôm đang bám trên ray như thế này, để tránh những cái tình trạng mà kẹt vòng bi hoặc là vỡ vòng bi ở phía bên trong ạ. Sau đây là chúng ta sẽ đến tham quan tủ điện của máy ạ. Vâng. Đây là hệ thống tủ điện của máy á. Anh em được nhìn thấy thì tất cả những linh kiện về điện thì sẽ sử dụng với lại thương hiệu Schneider, một thương hiệu đến từ Pháp ạ. Sẽ gồm 2 át này, 2 cầu chì, một chống đảo pha, 2 khởi động từ và bộ chuyển đổi nguồn 24V để sử dụng cho phần hơi ở phía bên dưới ạ. Đây sẽ là cục hút ạ. Thì như anh em được biết thì về dòng máy cắt nhôm hai đầu 05, 08, 09 thì chúng ta sử dụng những cục hút này mà không có bộ chuyển đổi nguồn thì rất dễ bị nóng hoặc là chảy cái cục hút này ra. Thì khi đó là chúng ta sẽ không thao tác được trên bảng điều khiển. Thì khi mà chúng ta mua về để thay thế hoặc là chờ gửi hàng thì cũng khá là lâu, thì lúc đấy nó sẽ ảnh hưởng đến công việc của anh em ạ. Và sau đây là chúng ta sẽ tham quan bảng điều khiển và tôi sẽ tiến hành cắt thử vận hành máy để anh em có thể là xem trực tiếp ạ. Như anh em được nhìn thấy ở đây thì bảng điều khiển thì sẽ được tích hợp bằng tiếng Việt để anh em dễ dàng sử dụng. Mỗi đầu máy thì sẽ có 2 góc cắt là 45 và 90. Máy sẽ có 2 chế độ cắt là riêng biệt, từng đầu trái hoặc đầu phải hoặc là song song 2 đầu. Nút ấn thì sẽ được bọc cao su để tránh tình trạng mạt nhôm hoặc nước lọt xuống phía bên dưới, ảnh hưởng đến phần hệ thống điện ở phía bên dưới. Ở bảng điều khiển này thì sẽ được tích hợp thêm nút khóa góc. Thì khi mà anh em chuyển góc xong thì chúng ta sẽ khóa góc lại và sẽ tiến hành cắt. Thì đây nó cũng tương tự như một công tắc an toàn khi mà anh em sử dụng máy. Ví dụ chúng ta quên khóa góc lại thì chúng ta sẽ không kẹp được. Đây, chúng ta sẽ không kẹp được. Còn khi tôi khóa góc lại thì là chúng ta sẽ kẹp lại bình thường. Mà chỉ khi kẹp được thì chúng ta mới khởi động được motor và cắt ạ. Nên nó sẽ an toàn cho người sử dụng rất là nhiều ạ. Sau đây thì tôi sẽ tiến hành vận hành máy và cắt thử nhôm để anh em có thể là xem trực tiếp ạ. Như anh em được thấy khi mà tôi cắt xong thì DC nó vẫn nằm trực tiếp ở trên đầu máy, không có tình trạng là bắn DC. Thì ngoài ra thì khi mà DC cắt xong ấy thì chúng ta vẫn có thể là tận dụng những cái mặt ở phía bên này, phần thừa ở phía bên này, ví dụ như là những cái thanh đố để chia khung ạ. Chúng ta cắt 90 thì chúng ta vẫn sử dụng được tiếp ạ, không bị tốn nhôm như những cái dòng máy khác là khi mà cắt xong thì nó sẽ bị via ở phần phía bên dưới này. Mà như vừa anh em quan sát thì lưỡi đưa lên thì rất là cao. Ngoài ra thì bản rất là rộng nên là anh em cắt được tất cả những cái bản nhôm đang có trên thị trường bây giờ, hoặc có thể là cắt đến 2 hoặc 3 thanh liền. Và anh em có thể là xem về mặt cắt của nhôm ạ. Đây là mặt cắt của nhôm Sifa, rất là phẳng mịn. Chúng tôi có chế độ bảo hành mặt cắt cho anh em. Ví dụ như là trong tình trạng cắt 3 via, móp nhôm, hỏng nhôm thì chúng tôi sẽ tiến hành đổi cho anh em một cặp lưỡi mới ạ. Vâng. Đây là tổng quan về máy cắt nhôm hai đầu P30, lưỡi 450 đẩy từ dưới lên, một phiên bản sau máy cắt nhôm hai đầu lưỡi 500 đẩy từ dưới lên. Anh em có nhu cầu tham khảo thêm về máy thì hãy liên hệ với tôi qua số điện thoại phía bên dưới màn hình. Ngoài ra thì có thể là đến trực tiếp những cái cơ sở của bên công ty chúng tôi để xem máy và vận hành máy trực tiếp. Chúng tôi có 3 cơ sở tại 3 miền Bắc, Trung, Nam. Miền Bắc sẽ ở 936 Quang Trung, Hà Đông, Hà Nội. Miền Nam sẽ ở khu công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12. Miền Trung sẽ ở khu công nghiệp Hòa Khánh, Liên Chiểu, Đà Nẵng ạ. Trân trọng cảm ơn anh em đã bớt chút thời gian để xem qua video của tôi. Trân trọng cảm ơn.